Hello, Dương Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một cành hoa huệ tây rất là xinh, mà mẫu này ai cũng thích cả. Thì để hoàn thành cái cành hoa huệ tây này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 3 màu len. Màu xanh của chiếc lá, màu hoa thì có khá nhiều màu nhưng mà chủ yếu hoa huệ là tông màu trắng là chính, và một ít len màu vàng để chúng ta làm phần nhụy. Và kim móc tương ứng thì mình hướng dẫn là đầu 4/0. Đây, tương ứng với kim 2.5mm các bạn nha. Rồi, chuẩn bị thêm cho mình kẽm nẹp lá và kẽm nẹp cành để chúng ta uốn phần cánh hoa. Rồi, có một cái phần mà không thể thiếu nếu các bạn mà phối hoa trắng hồng như mình thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một hộp phấn má hồng. Cái hộp phấn này mình có bán ở shop, các bạn sẽ kích vào đánh là phấn má hồng thì nó sẽ ra cái hộp phấn này nha. Rồi thì toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ Liễu vừa giới thiệu Liễu đều có bán ở shop cả. Các bạn ủng hộ cho Liễu bằng cách là mở vào bài mô tả, kích vào link Shopee hoặc là Lazada để chọn mua những dụng cụ mình vừa giới thiệu để chúng ta học móc cái cành hoa huệ xinh xinh này nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với Liễu nào. Bắt đầu chúng ta học móc cánh hoa búp trước nha. Tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại, móc lên 10 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Xong 10 mũi móc xích, mình sẽ chuẩn bị một đoạn kẽm ngắn có chiều dài có tầm là 12 cm để chúng ta nẹp vào hàng đầu tiên này. Rồi, chân đầu tiên các bạn sẽ móc cho mình là một mũi đơn. Rồi, móc liên tiếp ở 8 trong móc, mỗi trong móc một mũi đơn. Đến chân cuối cùng. Chân cuối cùng này, các bạn sẽ móc vào đây 3 mũi đơn vào chung một chân móc. Đây, 3 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi, bẻ đoạn kẽm song song lại. Rồi, quay qua mép bên trái này, các bạn cũng móc tương tự mép bên phải, tức là chúng ta sẽ móc 8 mũi đơn vào chung một chân móc luôn. 8 mũi đơn liên tiếp ở 8 chân móc, sorry các bạn nha. Rồi, liên tiếp đều mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, các bạn sẽ móc đến hết chân cuối cùng luôn ha. Rồi, xong rồi đến chân cuối cùng rồi thì các bạn sẽ chỉnh cái đoạn kẽm cho nó bo lại. Đó, cho các cái mũi móc của mình nó không có bị thưa lại trước nha. Xong rồi vòng cái sợi len xuống phía dưới đoạn kẽm. Chúng ta móc vào đây một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này. Siết chặt kéo lên qua. Bắt đầu đến hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba một đơn. Chân 4 một đơn. Rồi, tiếp theo chân thứ 5 mũi nửa kép. Nửa kép này các bạn. Chân thứ 6 mũi nửa kép. Chân 7 mũi đơn. Chân 8 mũi đơn. Chân thứ 9 mũi dời.
Đây, dời tức là các bạn sẽ kéo lên qua luôn. Đó, mình ký hiệu là SL để các bạn biết này là mũi dời nha. Rồi, chân cuối cùng nó ở trên đỉnh này, các bạn sẽ móc vào đây là một đơn. Rồi tiếp tục móc vào chân đó một đơn nữa, hai đơn. Xong hai mũi đơn, móc lên một mũi móc xích. Rồi, đâm vào hai cái mép len này, chúng ta móc một mũi dời. Đây. Dời một mũi móc xích dời qua luôn nha các bạn. Đó, dời luôn sợi len qua. Rồi, lại móc vào cái chân đó, tiếp tục một mũi đơn nữa. Tức là cái chân cuối cùng này chúng ta sẽ có hai đơn, một x, một dời, một đơn. Đó. Trong chung một chân móc chúng ta có 3 mũi đơn luôn nha. Rồi bắt đầu ở mép bên trái này chúng ta sẽ móc đối xứng. Tức là chân đầu tiên các bạn sẽ móc vào đây một mũi dời. Chân 2 và chân 3 móc liên tiếp 2 mũi đơn ở hai chân móc. Chân 4 và chân 5 móc mũi nửa kép. Rồi, còn lại 4 chân cuối các bạn sẽ hạ xuống cho mình là 4 mũi đơn liên tiếp ở 4 chân móc. Công thức nó sẽ thay đổi liên tục ở từng chân móc, cho nên các bạn sẽ theo dõi trên màn hình để chúng ta nhớ công thức nha. Xong rồi đến chân cuối cùng rồi, các bạn cũng vòng sợi len xuống dưới kẽm này. Rồi, móc một mũi dời vào ngay trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Đây các bạn, để chúng ta kết thúc một cái cánh hoa nha. Xong rồi các bạn sẽ cắt sợi len này, cắt ngắn thôi các bạn, không cần dài. Rồi chỉnh hết các cánh hoa của mình ra, lưu ý là phải bẻ kẽm cho nó nhọn ở cái phần đầu nè. Rồi chỉnh bằng xong hết rồi, các bạn sẽ xoắn sợi len để cái kẽm của mình nó không bị bung đó các bạn. Đó, thì một cái bông hoa búp các bạn sẽ làm tổng cộng cho mình là 3 cánh hoa nha. Đó, các bạn sẽ chuẩn bị chung một công thức là 3 cánh hoa. 3 cánh hoa này nếu các bạn mà muốn đẹp, các bạn sẽ phối phấn để nó tạo cái cánh hoa nó có màu tự nhiên. Thì lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cách phối phấn sau nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu móc tới cánh hoa trung. Cánh hoa trung các bạn cũng chuẩn bị cho mình len màu trắng, tạo cho mình một nút thắt. Cánh hoa trung này thì mình hướng dẫn sẽ nhanh hơn, tại vì có một số chỗ nó sẽ trùng với cánh nhỏ. Móc lên cho mình 15 mũi móc xích. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Xong 15 mũi móc xích rồi. Chúng ta cũng chuẩn bị một đoạn kẽm để bắt đầu mình nẹp vào trong chân móc nha. Chân đầu tiên móc một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là 13 mũi đơn ở 13 chân móc ha. Đó, lúc này thì mình móc lặp lại cánh nhỏ rồi, cho nên là mình sẽ hướng dẫn nhanh khúc này nha. Xong 13 mũi đơn ở 13 chân móc rồi. Đến chân cuối cùng này các bạn cũng móc tương tự giống như cánh nhỏ, tức là chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc để tạo cái điểm bo đó các bạn. Rồi xong 3 mũi đơn, quay lại bên mép trái này các bạn cũng móc cho mình là 13 mũi đơn liên tiếp ở 13 chân móc. Rồi các bạn cứ móc đều như vậy ha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, mình cũng vòng cái sợi len xuống dưới đoạn kẽm và bắt đầu móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này, kéo lên qua. Rồi mình đã xong hàng đầu tiên nha. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên là một mũi đơn, rồi 5 mũi đơn liên tiếp ở 5 chân móc nữa,
Tổng mình sẽ móc liên tiếp là 6 mũi đơn nha. Rồi đã xong 6 mũi đơn, bắt đầu chúng ta sẽ chuyển lên móc mũi nửa kép. Đây, mũi nửa kép các bạn ha. 1 nửa kép, 2 nửa kép, 3 nửa kép, 4 nửa kép. Xong 4 mũi nửa kép, chúng ta sẽ móc tiếp tới 2 mũi đơn. 1 đơn, 2 đơn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc tiếp là 2 mũi dời. 1 dời, 2 dời. Xong 2 mũi dời tới cái đỉnh nhọn này, các bạn sẽ móc là 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 2 mũi đơn vào chung trong móc các bạn ha. Xong rồi các bạn sẽ móc lên 1 mũi móc xích. Rồi quay lại móc vào 2 cái sợi len này, chúng ta kéo qua móc 1 mũi dời, tạo cái mũi bông dâu điểm nhọn của cánh hoa đó các bạn. Đây mình làm chậm chậm lại cho các bạn xem lại lần nữa nè. Vào 2 sợi len nha, trên kim có 3 sợi len, các bạn sẽ dời qua 2 sợi len trước rồi kéo lên dời qua cái chân cuối cùng luôn, là như vậy đó. Rồi bắt đầu móc tiếp 1 mũi đơn vào ngay chân móc đó luôn, thì chúng ta tạo cái điểm nhọn của cánh hoa các bạn. Rồi bắt đầu quay sang mép bên phải. Bên trái thì mình sẽ móc đối xứng như mép bên phải, tức là chân đầu tiên chúng ta móc 1 mũi dời, chân thứ hai 1 mũi dời, 2 chân tiếp theo là 2 mũi đơn. Rồi 4 chân tiếp theo là 4 mũi nửa kép. Ba, 4. Xong 4 mũi nửa kép rồi, còn lại 6 chân cuối cùng này, các bạn sẽ móc cho mình là 6 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi vòng cái sợi len xuống phía dưới kẽm nha. Móc vào chân đầu tiên của mũi đơn này, móc 1 mũi dời, siết chặt và cắt len. Các bạn cũng quấn len tương tự giống như cánh nhỏ vậy đó các bạn ha. Rồi xoắn sợi len lại cho nó khỏi bị bung. Đối với cánh trung, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tổng là 5 cánh hoa nha. 5 cánh hoa cùng công thức. Lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cách phối phấn sau. Rồi bắt đầu chuẩn bị, chúng ta móc tới cái cánh hoa lớn. Cánh hoa lớn á thì tương tự công thức giống như cánh trung vậy, nhưng mà nó sẽ có một số thay đổi để nó lớn hơn cánh nhỏ chút xíu nha. Các bạn tạo cho mình một nút thắt và móc lên 20 mũi móc xích. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Khởi tạo 20 mũi móc xích cho mình. Sau đó các bạn sẽ chuẩn bị một đoạn kẽm để chúng ta nẹp vào trong phần chân móc. Rồi, chân đầu tiên là 1 mũi đơn. Và các bạn sẽ lặp lại tương tự công thức giống như cánh hoa nhỏ đó các bạn. Đó. Tức là hàng đầu tiên này chúng ta móc đều là mỗi chân móc 1 mũi đơn hết. Các bạn móc tổng cộng cho mình là 18 mũi đơn ở 18 chân móc nha. Xong 18 mũi đơn rồi, đến chân cuối cùng này các bạn cũng móc là 3 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó, cũng giống như cánh trung về các bạn nha. Cái góc này luôn luôn là 3 mũi đơn. Rồi, xong 3 mũi đơn, vẽ đoạn kẽm cho nó song song lại. Bắt đầu chúng ta sẽ móc liên tục bên mép trái này cũng là mũi đơn hết. Mỗi chân móc 1 mũi đơn. Thì chúng ta sẽ có là 18 mũi đơn ở 18 chân móc nha. Rồi các bạn móc đến chân cuối cùng cho mình. Mình đã móc đến chân cuối cùng, chân thứ 18. Rồi, cua sợi len lại, chúng ta móc 1 mũi dời.
vào trong móc đầu tiên này để kết thúc xong hàng thứ nhất. Siết chặt rồi, bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi ở chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn. Và các bạn sẽ móc liên tiếp là 8 mũi đơn ở 8 chân móc. 3 4 5 6 7 8. Xong 8 mũi đơn rồi, chúng ta sẽ bắt đầu móc lên 6 mũi nửa kép liên tiếp ở 6 chân móc. Xong 6 mũi nửa kép, bắt đầu chúng ta sẽ hạ xuống 3 mũi 2 mũi đơn. Sau đây các bạn hạ xuống 1 đơn 2 đơn. Rồi xong rồi hạ xuống tiếp 3 mũi dời, 1 dời 2 3. Xong 3 mũi dời, bắt đầu tới cái góc nhọn này các bạn cũng tạo tương tự giống như cánh nhỏ và cánh trung nha. Đầu tiên 1 đơn, rồi tiếp tục móc tiếp 1 đơn vào ngay chân móc đó luôn, 2 đơn. Xong 2 đơn chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, rồi cua lại móc một mũi dời vào ngay cái điểm nhọn này, rồi kéo lên qua luôn. Bắt đầu móc tiếp một mũi đơn vào ngay chân móc đó nữa. Rồi các bạn, xong rồi các bạn sẽ hạ xuống 3 mũi dời liên tiếp ở bên mép trái để cho nó đối xứng như mép phải đó các bạn. Rồi xong 3 mũi dời rồi đến 2 mũi đơn, 1 đơn 2 đơn, rồi liên tiếp đến 6 mũi nửa kép, 1 2 3 4 5 6. 6 mũi nửa kép ở 6 chân móc. Rồi còn lại 8 mũi đơn ở 8 chân cuối cùng này, các bạn sẽ hạ xuống cho mình 8 mũi đơn nha. Rồi đến đoạn cuối này mình cũng chốt lên tương tự giống như các cánh hoa nhỏ vậy ha. Rồi muốn cho nó khỏi tuột lên thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích đó, rồi cắt lên và xoắn lên tương tự giống như các cánh hoa mình vừa hướng dẫn lúc nãy. Cánh đây nó hơi dài cho nên là các bạn phải chỉnh cái cánh cho nó thẳng nó bằng, rồi mình mới chốt lên ở cái đoạn dưới này ha. Đây là cánh hoa lớn thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cũng là tổng 5 cánh hoa tất cả nha các bạn. Đó, cánh trung và cánh lớn là 5 cánh, chỉ có cái cách búp là 3 cánh thôi. Rồi tổng là 5 cánh nha các bạn. Lấy sợi len xanh để chuẩn bị chúng ta móc chiếc lá nha. Tạo cho mình một nút thắt. Chiếc lá này rất là dài cho nên là các bạn sẽ khởi tạo cho mình là 50 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Sau khi khởi tạo 50 mũi móc xích, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm nẹp lá. Kẽm nẹp lá này các bạn sẽ sử dụng kẽm 24 để cho chiếc lá của mình nó cứng cáp nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn. Rồi móc liên tiếp là 48 mũi đơn ở 48 chân móc. Đó. Các bạn nẹp kẽm vào, các bạn móc đến chân cuối cùng là mỗi chân móc một mũi đơn cho mình hết nha. Rồi mình đã móc đến chân thứ 48.
bắt đầu đến chân cuối cùng này, chúng ta sẽ móc vào đây 3 mũi đơn vào chung một chân móc. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Rồi, xong 3 mũi đơn, chúng ta sẽ bẻ cái đoạn kẽm cong lại phía bên trái. Rồi, móc đối xứng phía bên trái, chúng ta cũng móc là 48 mũi đơn ở 48 chân móc. Đây. Móc liên tục cho mình là toàn bộ bằng mũi đơn hết nha. Đó, các bạn móc đến chân cuối cùng. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, chân thứ 48 mũi đơn. Rồi cua lại. Các bạn cùng móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này nhé. Rồi, xong hàng thứ nhất, bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi, chân đầu tiên chúng ta bỏ, móc vào chân thứ hai này một mũi dời. Chân thứ ba một mũi dời. Chân thứ tư một mũi dời. Đó, dời là các bạn cứ kéo lên qua như vậy nha. Rồi, các bạn cũng thực hiện là 49 mũi dời ở 49 chân móc cho mình. Đó, toàn bộ các bạn đều móc mũi dời hết đến chân 49 nha. Mình đã móc đến chân thứ 49 rồi. Còn lại cái chân nhọn cuối cùng này là chân 50 này các bạn. Móc vào đây một mũi đơn. Rồi móc tiếp một mũi đơn nữa. Rồi, xong 2 mũi đơn nha. Móc lên một mũi móc xích. Móc tiếp vào cái chân đó một mũi đơn nữa. Đó, để tạo cái độ bo của chiếc lá. Đây, tức là chân cuối cùng chúng ta sẽ có 3 mũi đơn và chính giữa có một mũi móc xích ha. Rồi quay lại ở cái mép bên trái này. Các bạn cùng móc 49 mũi dời ở 49 chân móc cho mình tiếp theo vậy nha. Đó, chân nào các bạn cũng móc một mũi dời qua như vậy hết cho đến chân cuối cùng là cho mình luôn nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, các bạn cũng vòng sợi len là như vậy. Rồi móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này ha. Để chúng ta kết thúc cái cánh hoa thì cái chiếc lá thì móc lên một mũi móc xích, cắt lên. Rồi điều chỉnh chiếc lá của mình nó lại. Xong rồi các bạn cũng xoắn sợi len vào đoạn kẽm như vậy. Đó, rồi nắn sợi len lại ha. Rồi chiếc lá của mình nó rất là dài nhưng mà công thức móc đơn giản các bạn ha. Rồi để một cánh hoa đẹp thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là tổng là 2 chiếc lá cùng chung công thức là 50 xích hết ha. Đến công đoạn phối màu cho cánh hoa, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một hộp phấn má hồng màu hồng nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ úp cái phần lên thuận này lên phía trên. Rồi cho phấn đi từ gốc của cánh hoa ra. Đó, các bạn sẽ cho cái phần gốc này thật là đậm. Rồi phần gốc này đậm nha. Rồi chuốt thẳng ra, tức là cánh hoa của mình nó sẽ đậm từ gốc ra. Đó, đơn giản vậy thôi các bạn. Đây là cánh hoa nhỏ thì các bạn cũng phối tương tự như vậy. Và cánh trung, cánh lớn rồi các bạn cũng sẽ tạo một kiểu phấn như vậy nè, đi từ gốc đậm rồi kéo lợt ra. Đó, đi khoảng 2/3 cánh hoa các bạn ha. Rồi đến cái đoạn gốc nhọn nhọn này các bạn sẽ chừa lại, không có phối phấn. Tất cả cánh hoa nào các bạn cũng phối phấn như vậy để lên một cái cành hoa cho đẹp nha. Tới giai đoạn làm nhụy hoa, các bạn chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 15 cm. Rồi chuẩn bị cái sợi len màu vàng, vàng tươi các bạn ha. Rồi cho cái sợi len nó nằm ở giữa đoạn kẽm như vậy. Vắn chặt cho mình 7 đến 10 vòng ngay tại cái vị trí chính giữa này trước. Rồi xong bẻ đoạn kẽm này cua lại, cua cong lại luôn nha.
Đây, cong lại. Xong bắt đầu chúng ta sẽ quấn sợi len đè lên cái đoạn kẽm mình vừa quấn này, và chừa ở cái đoạn đầu này chút xíu cho mình thôi, chút xíu nhỏ thôi các bạn ha. Đây, chút xíu cỡ nó bằng hạt gạo thôi. Rồi, chừa cái điểm đầu nó nhỏ như vậy thôi. Rồi các bạn sẽ quấn xuống. Nhớ là cái phần quấn này các bạn phải quấn cho thiệt là mượt, tại vì cái nhụy của hoa huệ là nó nhô lên cao, cho nên là cái phần nhụy này các bạn phải quấn thật là mượt, thật là đẹp, để mà chúng ta trang trí cái bông hoa cho đẹp nhất. Rồi xong cái đoạn đó rồi các bạn sẽ quay xuống xoắn kẽm theo chiều như thế này cho nó nhanh này các bạn. Đây là cách mà mình hướng dẫn các bạn thợ của mình làm hàng gia công cho nó nhanh công đoạn, nhanh công thợ. Rồi xong đến đoạn cuối này các bạn sẽ bẻ đoạn kẽm ra, cho sợi len thừa vào và xoắn lại nha. Rồi rất đơn giản. Cái phần nhụy này thì các bạn sẽ làm là mỗi bông hoa chúng ta chuẩn bị 5 cái nhụy ha, 5 cái nhụy tất cả cho một bông hoa. Đấy, các bạn móc 2 bông hoa thì chuẩn bị cho mình tổng là 10 cái nhụy. Đây 5 nhụy cho 2 bông hoa nha. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm có chiều dài là 40 cm và đoạn len màu xanh để chúng ta quấn cái phần kẽm ngồng cũng tương tự giống như phần nhụy vậy nha. Rồi phần này thì đưa cái sợi len ở sát cái đầu kẽm đây, sát cái đầu kẽm các bạn quấn cho mình là 5 đến 6 vòng. Xong rồi bẻ cái đầu kẽm nhỏ này lại, đây bẻ bẹp lại luôn các bạn, bẹp sát luôn nha. Rồi xong rồi chúng ta sẽ đưa cái sợi len quấn ngay cái đầu này nè, quấn cho chặt lại, không có trừ cái lỗ hạt gạo nữa, mà chúng ta sẽ quấn siết chặt luôn. Đó, quấn siết chặt như vậy rồi thì các bạn sẽ quấn xuống cho mình. Và tại cái vị trí này các bạn lưu ý này, ở đây á các bạn quấn nhẹ thì nó sẽ dễ bị bung lên, cho nên là mình sẽ làm lại cho các bạn một lần nữa nè. Đây, đó các bạn phải siết chặt cái sợi len này, siết chặt cái sợi len để cái phần kẽm ngồng của mình nó không có bị bung lên khi mình sử dụng thời gian dài ha. Đó, các bạn thấy mà quấn chặt này thì cái độ mượt của cái sợi len nó rất là mượt ha các bạn, nó không có bị tưa cái đoạn len. Đó, các bạn cầm tay các bạn miết cái đoạn đầu như vậy nó cũng không có bị tưa. Đó là cái cách mà các bạn làm đồ cho nó đẹp, nó không có bị hư trong cái quá trình mình ráp nha. Rồi xong cái đoạn kẽm và len thừa thì các bạn sẽ quay ngược nó lại nè, quay ngược nó lại rồi các bạn cứ cầm các bạn xoắn thôi. Đó, cái đoạn này xoắn rất là đơn giản và rất là dễ. Rồi cái kẽm ngồng này các bạn phải làm chiều dài nó dài hơn cái chiếc lá của mình, thì các bạn phải quấn cho mình có chiều dài khoảng tầm là 35 cm nha. Rồi cứ quấn cho đến hết len cho mình. Sắn đến cái đoạn có chiều dài vừa đủ rồi thì các bạn sẽ cho một ít keo nến vào đây để chúng ta chốt len cho nó khỏi bị bung. Tại vì ở đây nó có một đoạn kẽm thôi cho nên bắt buộc các bạn phải cho keo vào nha. Rồi cắt len, thế là mình đã hoàn thành xong cái phần kẽm ngồng. Các bạn thực hiện 2 cây kẽm có chiều dài bằng nhau cho mình ha. Các bạn chuẩn bị cho mình 5 cái nhụy, 5 cánh hoa để bắt đầu chúng ta sẽ ráp tới phần bông hoa ha. Đầu tiên là mình sẽ ráp cái phần nhụy vào trước. Các bạn cho 5 cái nhụy này bằng nhau và đưa cái đoạn kẽm vào đây, vào sát đây luôn. Rồi chúng ta cho một ít keo nến vào đây, ít keo nến vào trong cái phần thân kẽm nha. Rồi bó chặt lại. Mình chờ chút xíu cho cái thân kẽm này nó khô keo, nó giữ ở trong cái đoạn nhụy này cho nó chắc chắn nè. Kẽm này các bạn phải cho nó nằm ở giữa ha. Đó, nằm ở giữa để bao quát xung quanh nó là tất cả các cái nhụy. Rồi xong rồi thì các bạn sẽ bắt đầu trang trí tới cái phần cánh hoa cho mình. Chuẩn bị 2 cánh hoa để gần nhau. Các bạn sẽ chích keo ở cái phần mép hoa này nè, một ít keo mỏng thôi. Rồi để cái cánh hoa kế tiếp này đè lên. Đó, đè lên như vậy để cho các cái mí hoa của mình nó giáp với nhau. Rồi các bạn cũng tiếp tục như vậy. Chúng ta sẽ cho keo ở cái cánh thứ nhất, rồi áp cái cánh thứ hai vào.
Đó, cánh thứ nhất nằm dưới, cánh thứ hai nằm trên. Các bạn sẽ cho tương tự như vậy 5 cánh cho mình luôn nha. Đó, ráp theo cái cách này là các bạn sẽ bo lại cái cánh hoa nó rất là đẹp và nhanh, nó không có bị bung khi chúng ta ráp đó các bạn, nó dễ ráp hơn. Đó, ít keo như vậy thôi ha các bạn, đừng cho nhiều nó lên nửa cánh hoa, nó chỉ ở dưới cái gốc hoa thôi. Rồi các bạn thấy nó ở dưới gốc hoa như vậy thôi ha. Rồi đưa cái nhụy vào, đưa cái nhụy nó sẽ nằm ở giữa cánh hoa nha các bạn nha. Rồi ốp nó lại với nhau, thế là mình đã ra một bông hoa rồi đó. Đó, ốp nó lại, nó rất là đơn giản. Để các bạn xòe nó ra là các bạn thấy cái phần nhụy nó nhô lên như vậy rồi ha. Rồi chỉnh lại chút xíu cho nó nằm cân đối cái phần nhụy và phần cánh. Bắt đầu chúng ta sẽ chuẩn bị cái đoàn len màu xanh này các bạn. Rồi tại vị trí này đưa cái sợi len xanh vào và quấn chặt cho mình, siết chặt ha, siết chặt cho mình. Rồi quấn đè lên cái sợi len luôn. Đó, muốn cái bông hoa của mình nó đẹp, nó không có lỗ kẽm là các bạn sẽ quấn đè lên trên phần cánh hoa để cho mình 4 đến 5 vòng. Đó, vừa đè lên siết chặt mà vừa quấn cho cái hoa này nó bo lại, nó đẹp luôn. Rồi và bắt đầu mình sẽ quấn xuống dưới, kẽm len thừa và toàn bộ cái sợi len trong cái phần cánh hoa này các bạn sẽ quấn hết xuống cho mình. Và nhớ là cái đoạn quấn này siết thật chặt tay các bạn, chứ không là cái cánh hoa của mình nó sẽ lòi kẽm ra ở dưới đoạn dưới này. Rồi các bạn quấn cho mình chiều dài cái bông hoa này là 15 cm nha. Rồi các bạn cứ quấn như vậy đến hết thân cây. Đến khúc dưới rồi thì chúng ta cũng cầm mình xoắn vậy cho nó rất là nhanh này các bạn. Đó, các bạn thấy cái độ xoắn nó nhanh ha. Rồi cũng cho một ít keo vào để mình chốt lên. Cái phần này lát nữa mình sẽ quấn vô trong phần lọ, cho nên là mình chốt lên vừa ngắn thôi, không cần làm dài các bạn ha. Rồi xong cái bông hoa, các bạn sẽ chỉnh 5 cánh nó xòe ra như vậy này. Đó, 5 cánh hoa nó xòe ra, phần nhụy nó sẽ nhô lên. Rồi các bạn sẽ ráp tương tự cái bông hoa lớn cũng như vậy nha. Bông hoa nhỏ và bông hoa lớn các bạn ráp chung một công thức. Bắt đầu chúng ta ráp tới cái phần bông búp. Cái bông búp này thì cách ráp nó sẽ khác với cái cánh lớn, là các bạn sẽ cái phần mà cái mặt thuận này lên phía trên nha, cái mặt len ngược này nằm phía dưới. Đó, các bạn sẽ hết toàn bộ là 3 cánh lên, để nó lên hết như vậy. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ cho một đoạn kẽm ở cái phần nụ á, thì các bạn sẽ sử dụng cái kẽm 24 cho nó cứng các bạn, chứ không cần dùng cái kẽm cành nha. Đó, 2 cây nẹp lại thành 4. Rồi bắt đầu các bạn sẽ đưa vào để cái phần nụ này nó nằm lên trên cùng, nhìn cho cái bông hoa nó mềm mại, nó có cái độ uyển chuyển của cái phần nụ đó các bạn. Ấp hết cái phần ngược nó vô bên trong, cái phần thuận nó ra phía bên ngoài. Đó, các bạn phải ấp hết 3 cánh nó lại với nhau như vậy, chỉnh cho cái phần nhọn ở trên này nó bằng nhau trước. Đó, các bạn thấy nó bằng nhau trước hết rồi, xong mà mình mới giữ chặt cái phần len ở phía dưới này, và chúng ta mới quấn nó lại với nhau nha. Đó, các bạn thấy nó hết rồi ha. Rồi bắt đầu cho sợi len, chúng ta sẽ quấn tương tự giống như bông hoa vậy các bạn. Rồi đưa cái sợi len vào sát cái phần cánh này nè, nhớ là quấn chặt cho mình 3 vòng trước cho nó sát. Đó, nó sát hết rồi. Rồi các bạn sẽ quấn xuống cũng tương tự giống như phần cánh hoa vậy thôi các bạn. Rồi lưu ý cái phần sợi len tiếp xúc với kẽm này phải quấn cho thật là chặt cho mình trước ha. Rồi các bạn sẽ quấn cái phần búp này, nó có chiều dài là 30 cm cho mình, tại vì cái búp này nó vươn lên trên cao, cho nên là các bạn phải quấn cái độ cao nó phải cao nhất nha các bạn ha. Rồi quấn được chiều cao cỡ 30 cm, các bạn cũng chích keo để mình chốt sợi len cho nó chắc, nó khỏi bị bung ha. Đó, rồi đây là chúng ta đã xong cái phần búp hoa. Rồi nếu mà các bạn muốn cái phần búp này nó đẹp á, thì các bạn sẽ cho một ít keo nến nó vào đây nữa để chúng ta cố định lại nè. Chỉ ở phần góc ở phía dưới thôi các bạn ha. Đó, ở dưới này thôi, miết một ít keo. Rồi chúng ta sẽ giữ 2 cái mí len này nó khít lại với nhau thôi là được. Tức là cái búp này là một cái búp chưa nở đó các bạn. Đó, cho nên là mình dán cho nó khít lại. Còn nếu mà các bạn muốn búp nở thì mình sẽ không dán ha.
Đây là mình thiết kế là búp chưa nở, nó sẽ vào. Rồi, đó, cho nên là các bạn sẽ dán đều hết 3 cạnh cho mình lên khoảng 1/3 cái cánh hoa búp, để cho cái bông này nó vừa khép lại, nó không có bị bung lên đó các bạn. Đó là mình đã hoàn thiện xong rồi. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình một bông hoa lớn, một bông hoa nhỏ, một bông búp, 2 cái kẽm ngồng và 2 chiếc lá để chúng ta tạo hình bông hoa. Rồi các bạn sẽ cho cái bông nở này nó nằm ở dưới trước, rồi đến cái bông nhỏ nó nằm lên phía trên. Bên ngửa cái phần bông nó sẽ quay về hướng mặt trời ha các bạn. Đó, 2 cái bông hoa nó sẽ cách nhau cỡ tầm là 1 cánh hoa như vậy. Rồi các bạn sẽ xếp cho mình trước, để rồi chúng ta sẽ cột chùm cho nó dễ nha. Rồi tới cái phần bông búp này nó sẽ vươn lên cao chút xíu này. Mỗi phần bông các bạn sẽ thấy cái khoảng cách đó các bạn. Đó, nó sẽ nhỉnh nhau chút xíu như vậy. Đó, các bạn sẽ ước lượng như vậy để chúng ta quấn tạo chùm cho nó có cái độ so le tương ứng với nhau nha. Rồi 3 cái bông hoa này các bạn sẽ cột chùm cho mình lại trước nè, rồi chúng ta mới đưa cái phần kẽm ngồng và chiếc lá vào cho nó dễ, nó không có bị lung lay cái phần cánh hoa của mình nha. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ cột chùm cho mình lại, đây, siết chặt lại trước cho mình 3 vòng cho nó chắc chắn lại, để mình đưa phần kẽm ngồng vào cái cánh hoa của mình nó không có bị rung, cho nó dễ điều chỉnh. Rồi điều chỉnh cùng trên một trục như vậy hết cho mình nha. Phần búp nó sẽ vươn lên trên cao như vậy. Rồi đưa tiếp 2 cái kẽm ngồng vào cho mình. 2 cái kẽm ngồng này thì các bạn sẽ điều chỉnh độ cao, nó có cái độ cong uốn lại như vậy nè. Đó, độ cong vừa thôi. Rồi bên góc này các bạn cũng cho nó đối xứng, uốn cong lại như vậy. Đó, khi các bạn để xuống thì cái phần cong này nó thành hình trái tim này các bạn, và nó ôm sát vào trong cái phần bông, cho nên các bạn canh nó vừa đủ chuẩn. Rồi các bạn sẽ cột nó lại nha. Rồi quay 2 cái phần kẽm ngồng nó đối xứng với nhau, mình cột lại một vòng trước cho nó cố định trước. Đó, khi cột cố định lại như vậy rồi thì cái phần kẽm của mình nó sẽ chắc chắn, nó không có bị lung lay, nó cũng không có bị yếu nữa này các bạn. Đó, bông hoa, kẽm và búp. Rồi bắt đầu đưa tới 2 chiếc lá vào. 2 chiếc lá là chúng ta đưa sau cùng nha. Đây, khi ráp 2 chiếc lá vào thì các bạn sẽ cho nó nằm đối xứng nhau, áp vào ra 2 cái phần kẽm ngồng này các bạn. Đó, ôm sát vào và chúng ta sẽ quấn lên thật chặt tại cái vị trí này, vị trí chúng ta đưa cái phần chiếc lá vào. Rồi các bạn sẽ nhớ là quấn chặt cho mình 3 vòng ha. Đó, siết cho thật là chặt trước. Rồi sẽ quấn xuống đoạn dưới này cho mình luôn. Các bạn cắm vào bình cao thì quấn chiều cao là 25 đến 30 cm, còn bình thấp thì quấn cỡ là 15 đến 20 cm tùy các bạn, tùy vào cái bình của mình cần cắm nha. Rồi các bạn quấn hết thân kẽm cho mình luôn nè. Quấn đến đoạn cuối rồi chúng ta cho một ít keo nến vào để mình chốt cái sợi len cho nó khỏi bung nha. Rồi đoạn dưới thì các bạn sẽ điều chỉnh theo chiều cao các bạn mong muốn. Đó, cắt sợi len là chúng ta đã xong. Rồi cái phần điều chỉnh này các bạn sẽ chỉnh cho 2 chiếc lá nó có độ cong như thế này. Rồi phần bông hoa chúng ta sẽ cho nó ngửa ra đây. Rồi 2 cái kẽm ngồng cho nó hình cánh cung, nó ở sau cùng nha các bạn. Cái phần búp nó sẽ vươn ra ở đây, bông lớn bông nhỏ, phần búp nó vươn ra. Rồi chiếc lá nó sẽ tạo hình thòng xuống như vậy đó các bạn. Rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thành xong cái cành hoa huệ tây rất là cưng, rất là đẹp đó. Nếu bạn thấy video này hay nhớ cho Liều xin một like với nha, và để lại phần bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ, Liều sẽ trả lời để các bạn hoàn thành xong cái cành hoa huệ xinh xinh này nha. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.